Một giây trước còn đang giành giật thức ăn với chó, thì giây sau, trong lòng Giang Kiến Hoa lại có thêm một khẩu súng lục K54 nặng trịch. Chưa kịp định thần, nòng súng của ba dân binh đã ghi chặt vào đầu anh ấy, chặn đứng chỗ anh ấy đang cất giấu. Ai đó, tay đâu? Còng tay đã khóa chặt cổ tay Giang Kiến Hoa. Anh ấy vừa định thanh minh thì bị một cái tát mạnh vào gáy. Sao đánh nhau mà lại bật cao nhất thế này? Lò xo suýt nữa thì biến dạng. Cái gì mà tốt thế? Có chuyện gì vậy? Giành đồ ăn với chó cũng bị bắt à? Ngay lúc đó, hàng loạt mảnh ký ức qua vào não Giang Kiến Hoa. Người chủ cụ cũng tên là Giang Kiến Hoa, 18 tuổi, năm 1967. Cha Giang Đức Bình là sĩ quan quân đội. Mẹ Lâm Thanh Thanh là bác sĩ quân y. Còn có anh cả Giang Giản, chị hai Giang Huyền Duyệt, anh ba Giang Kiến Quốc. Toàn là quân nhân, ông nội Giang Hữu Tài, bà nội Trương Tệ Hiển, cả nhà đều căn chính mưu hồng. Có nghĩa là mình xuyên không rồi. Trời Phật, không thể phủ nhận, gia đình nguyên chủ này đính thật đấy. Tốt hơn thân phận mồ côi kiếp trước của mình nhiều. Lưng Giang Kiến Hoa đổ mồ hôi lạnh. Giây tiếp theo, một cảm giác kỳ lạ dâng lên từ đan điền. Anh ấy nhìn thấy một không gian thực sự tồn tại. Đông có rộng 500 cây số đường kính, đê rộng 50 mét, sông dài trăm mét chảy xiết từ thác nước bên trái. Giữa đê có một đình nghỉ mát. Trên bàn đá trong đình bày 6 chén một ấm. Dưới chân là một dòng linh tuyền trong vắt không bao giờ cạn. Tất cả im lặng, khai báo địa chỉ nhà để có người nhà đến đón. Anh trai tôi, Giang Kiến Quốc, số điện thoại 800 820 88. Không có ai nghe máy. Giang Kiến Hoa lại thử số của anh cả. Vẫn là thuê bao bận. Cuối cùng, anh ấy đành báo số điện thoại của chị hai Giang Huyền Duyệt. Lần này thì được. Chưa đầy 20 phút, một bóng người đỏ rực như cơn lốc xông vào đồn công an. Giang Huyền Duyệt mặc quân phục cài vào thắt lưng quân sự, tóc tết phát ra sau vai, mắt té lửa. Giang Kiến Hoa, mày cút ra đây cho bà. Cán bộ công an ghi chép vào sổ. Giang Huyền Duyệt ký xe xong, một tay túm tay Giang Kiến Hoa lôi sành sạch ra ngoài. Mấy cán bộ công an xung quanh cùng đám thanh niên đang ngồi chồm hổm đều há hốc mồm. Đồng chí nữ này, chúng tôi bắt nhầm người rồi à? Không phải. Là vì nó không những thua keo này mà còn bị tóm. Cái đồ vô dụng. Chị ơi, em bị ăn một gạch rồi. Lên xe về nhà rồi chị cứ xử lý em sau. Ngày đầu tiên xuyên không đã ăn gạch, rồi lại bị ăn đòn. Khởi đầu như thế này là sao chứ? Về đến nhà, Giang Huyền Duyệt đã nấu cơm cho cậu. Sau khi ăn uống no say, Giang Huyền Duyệt cười nói: Em trai, đừng ra ngoài nữa, cho lành vết thương rồi hãy đi. Giờ không thích hợp để đánh nhau, nghỉ ngơi vài hôm đi. Đúng là chỉ có chị hai là tốt nhất. Giang Kiến Hoa vừa ăn vừa tủm tỉm cười. Vừa dọn xong bàn, cậu ta đã thấy mình bay lên không. Sau đó bị quăng cái bộp xuống giường, rồi bị lật úp lại. Một bàn tay to giáng xuống mông. Lưng dưới của cậu ta bị người ta dùng chân dẫm lên. Giang Kiến Hoa cảm thấy cuộc đời mình thật ảm đạm. Cậu ta chịu đựng rất lâu mới kết thúc. Cậu ta cứ ngỡ là bố đánh. Ngoảnh lại nhìn thì ra là chị hai. Chị hai cắn bím tóc, tặng cho cậu ta một trận tơi bời. Còn dám đánh nhau nữa không? Ở ngoài thì tôi giữ mặt cho mày. Giờ mày cũng ăn no rồi. Đến lúc dạy cho mày một bài học để nhớ đời. Giang Huyền Duyệt nói xong, vung bím tóc rồi đi ra ngoài. Không đau lắm nhưng cũng chẳng còn chút thể diện nào. Dám cả gan đánh người xuyên không ư? Giang Kiến Hoa xác nhận trong nhà không có ai, cũng chìm vào không gian bí ẩn đó, định nghỉ mát. Bàn đá và linh tuyền đập vào mắt. Cậu ta múc một ly nước suối, ngửa cổ tu một hơi. Nước suối này giúp vết sưng sau gáy nhanh chóng tiêu biến. Sức mạnh như thủy triều dâng trào. Vết thương trên người của Nhiên đã lành hoàn toàn. Giang Kiến Hoa ngồi bên giường, nhẹ nhàng kiểm kê gia tài của mình, trên mặt hiện lên vẻ suy tư. Gia tài của Giang Kiến Hoa không nhiều nhận gì. 25 đồng, một đống phiếu lương thực, phiếu vải, một khẩu súng lục K54, 12 viên đạn, một chiếc áo khoác sĩ quan nỉ, quân phục, vài đôi giày da. Trong lòng cậu ta đang tính toán, thời này muốn đứng vững thì phải có tiền, phải có vật tư. Chợ đen phía tây thành phố chắc kiếm được khá đồ hay ho. Tối nay đi xem sao. Đến chiều tối, Giang Kiến Hoa lén chuồn khỏi quân khu, thẳng tiến đến chợ đen phía tây thành phố. Cậu ta nộp một hào phí vào cửa, che mặt chui vào con hẻm lấp ló bóng người. Trong hẻm bày la liệt các loại vật tư, tiếng giao hàng, tiếng thì thầm đan xen. Gà chay 3 đồng một miếng, lợn con 1,5 đồng. Đi qua đừng bỏ lỡ. Mấy thứ này tôi bao hết. Đổi cho tôi 30 đồng tiền phiếu các loại. Giang Kiến Hoa nghiến răng mua hết số gà và lợn con. Vừa định rời đi, anh ta nghe thấy tiếng thì thầm từ đằng xa. Nội dung lời nói khiến đồng tử anh ta co rút. Mai là chủ nhật,
Người đông, mày giấu hàng kỹ vào, tao dẫn người đến dẹp chỗ này. Rõ rồi, chợ đen là chợ đen, tiện thể. Khỏi phải mất công đi tìm vật tư khắp nơi nữa. Giang Kiến Hoa khéo léo bám theo gã đàn ông mặc áo Tôn Trung Sơn, theo dấu đến một căn nhà thấp. Thấy hắn chui vào hầm rượu kiểm kê hàng hóa, Giang Kiến Hoa từ đằng sau dùng gạch tác động vật lý cho hắn hẹo. Trong hầm, hàng nóng chất thành đống, còn có cả súng tiểu liên, 25 khẩu súng máy loại nhẹ, tiền mặt 2.300, vài bao lương thực, dầu ăn. Giang Kiến Hoa không chút do dự thu hết mọi thứ vào không gian, không để lại dù chỉ một dấu vết. Ngày hôm sau, bố anh ta, Giang Đức Bình từ ngoài về, vừa bước vào nhà đã thấy Giang Kiến Hoa đang nằm ườn ra ghế theo kiểu ghế ưu nằm. Sắc mặt ông ta lập tức xa sầm. Nghe nói hôm qua mày lại đánh nhau à? Đánh, ngày nào chẳng có trận, có gì lạ đâu bố. Trước kia không bị tóm, hôm nay lại bị tóm. Lên chiến trường mà bị tóm thì là tù binh. Hôm nay bố tác động vật lý cho mày đăng xuất luôn. Giang Đức Bình vừa nói, liền một tay kéo Giang Kiến Hoa quăng lên giường, giơ bàn tay to lớn lên rồi vỗ xuống. Đúng là chiêu thức y hệt Giang Uyển Duyệt. Bên tai Giang Kiến Hoa nhanh chóng truyền đến giọng nói lo lắng của mẹ Lâm Thanh Thanh. Con trai, ráng chịu đựng nhé, có đau không con? Mẹ, đáng lẽ mẹ phải nói lời này sớm hơn chứ. Giờ mẹ hỏi con có đau không, con thật sự muốn khóc qua một trận. Giang Đức Bình vừa rít lên, vừa quật vào mông Giang Kiến Hoa, khóe miệng thì lén lút nở một nụ cười. Cái thằng nhãi danh này không lo học hành lại còn đánh nhau. Nếu mà bị người ta tác động vật lý thì tính sao? Vẫn phải dạy dỗ cho Giang Ngô ra khoai mới được. Cái thằng lớn xác 17-18 tuổi này một ngày ăn 3 trận đòn. Ngoài đường thì bị ăn gạch, về nhà lại bị đánh thêm 2 trận. Kiểu này thì không sống nổi nữa rồi, mình phải rời khỏi đây thôi. Mình phải đi làm nên nghiệp lớn. Giang Kiến Hoa đến đơn vị của Giang Uyển Duyệt, đưa cho chị ấy một chiếc bánh kem nhỏ vừa mua. Giang Uyển Duyệt vừa nhận bánh, lại túm luôn tay cậu. Tiền đâu mà mua cái này, khai thật đi. Mẹ cho em, chị, em muốn xuống nông thôn. Xuống nông thôn sao? Bố mẹ đồng ý rồi ạ, em muốn đi Thảo Nguyên. Đi thế cũng tốt, còn hơn ở thành phố mà suốt ngày đánh nhau. Đến đó nhớ ngoan ngoãn chút đấy. Giang Kiến Hoa đến nhà ông nội, đi thẳng vào thư phòng, thấy trong đó nào Đại Hồng Bào, Long Tỉnh, Phổ Nhĩ chất thành đống nhỏ, cậu liền lập tức bắt tay vào khuôn vác. Ông nội, mấy lá trà này để cháu giúp ông tiêu hóa bớt nha. Thằng danh con, để lại cho ông một hộp. Để lại rồi ạ. Giang Kiến Hoa đưa 2 chén linh tiên thủy cho ông nội và bà nội uống. Ông bà già uống cạn một hơi, chốc lát sau, mắt hai người sáng rực, rõ ràng cảm nhận được sự thay đổi trong cơ thể. Ông nội, bà nội, cháu định đi xuống nông thôn rồi ạ, đi Thảo Nguyên. Nếu đi Thảo Nguyên, nhớ là đừng có động tay động chân với người dân ở đó. Họ có chính sách bảo vệ đấy. Dạ cháu hiểu ạ. Sau khi vơ vét trà xong ở chỗ ông nội, Giang Kiến Hoa lại đến Viện Khoa học Nông nghiệp, tìm được chú ruột và năn nỉ mãi nửa ngày trời. Chú cho cháu xin ít hạt giống rau củ các loại, cùng cây ăn của giống đi ạ. Cháu đi Thảo Nguyên còn có cái để trồng trọt chứ. Thôi được rồi, cầm lấy đi, đừng có mà bày vẽ lung tung nữa. Giang Kiến Hoa nhận được hạt giống và cây ăn của giống, liền lập tức di thực tất cả vào không gian. Sau khi tới bằng linh tuyền thủy, cây trồng liền phát triển với tốc độ nhìn thấy bằng mắt thường. Cậu lại ra sông hoang ngoài thành, nhỏ vài giọt linh tuyền vào nước. Đàn cá un kéo đến, cậu thu vào không gian hàng trăm cân gà, vịt, heo, chúng uống linh tuyền. Chỉ nửa ngày là đã lớn phồng phao, khỏe mạnh. Giang Kiến Hoa trở về nhà, bày tỏ mọi chuyện với bố mẹ. Giang Đức Bình trợn tròn mắt, mặt lộ vẻ không tin nổi. Bố, mẹ, con đã đăng ký hạ phóng rồi, sẽ đi Nội Mông. Làm quân nhân không tốt à? Sao con cứ nhất định phải đi chăn cứu? Ở nhà có điểm nào không tốt với con sao? Con muốn làm điều gì đó khác biệt. Đất nước không thiếu quân nhân, mà thiếu thịt. Con đến Thảo Nguyên có thể giúp bàn ăn của bà con thêm chút niềm vui. Lâm Thanh Thanh mắt đỏ hoe, lấy ra 50 đồng và một sấp phiếu lương thực toàn quốc. Con tự chăm sóc mình nhé, nếu không đủ tiền thì viết thư về. Đến trước ngày xuất phát, Giang Kiến Hoa đi vào không gian. Lúc này, Thảo Nguyên trong không gian đã xanh tươi mơn mởn, cây trồng bội thu, cả bèo súc vật khỏe mạnh. Anh ấy trải bản đồ ra trên bàn đá ở đình. Mục tiêu trực chỉ đông ông Chu Mục Thấm Kỳ, Salingon. Năm 1967, Thảo Nguyên, tôi đến đây. 3 ngày sau, tàu đến ga. Người của Ủy ban Đông ông Chu Mục Thấm Kỳ dơ bảng đón người. Một chiếc xe tải giải phóng cũ nát chở hơn 20 thanh niên trí thức tiến sâu vào Thảo Nguyên. Trời rộng đất bao la, gió thổi cỏ thấp hiện châu bò. Giang Kiến Hoa hít một hơi thật sâu, ngửi thấy mùi cỏ, mùi phân bò và cả mùi của sự tự do. Thanh niên trí thức ở lều Mông Cổ, 6 người một lều. Ngày mai bắt đầu học chăn cừu với người dân. Quy tắc Thảo Nguyên là không đánh nhau, không trộm cắp. Hãy tôn trọng người dân, ai xáo phạm sẽ bị đưa về. Rõ, đội trưởng 3.
Ngày thứ 7 chăn cừu, Giang Kiến Hoa một mình lùa 300 con cừu đi về phía sườn dốc phía bắc có cỏ và nước dồi dào. Trời buổi chiều đột nhiên chuyển biến, mây đen như tấm màn bị gió lốc xé toạc. Từ xa vọng lại từng đợt tiếng hú của sói, chói tai, hung ác, mang theo sự khát xi dâu trần trụi. Đàn cừu vốn hiền lành lập tức hoảng loạn. Cừu mẹ bảo vệ cừu con xông loạn từ phía, tiếng kêu be be, tiếng móng guốc dẫn đất hòa với tiếng gió, hỗn loạn thành một mớ. Giang Kiến Hoa toát mồ hôi lạnh trong lòng bàn tay, tim đập thình thịch như muốn vỡ tung lồng ngực. Anh ấy rút phát khẩu súng lục K54 đeo ở thắt lưng. Tiếng chốt an toàn cạch một tiếng, đáng ghét, đàn sói đó ít nhất cũng có hơn chục con, phải giữ chặt đàn cừu, rút về khu dân cư của người chăn nuôi dưới dốc. Giang Kiến Hoa vung roi quật mạnh vào không khí, cố gắng ổn định đàn cừu đang hỗn loạn. Thế nhưng tiếng sói hú ngày càng gần, những bóng xám liên tiếp phi ra từ bụi cỏ trên đỉnh dốc. Cả thảy 7 con sói, con nào con nấy vóc dáng nhanh nhẹn. Con sói đầu đàn cao hơn các con khác nửa cái vai. Nó dừng lại, ngẩng đầu chu lên một tiếng dài. Những con sói còn lại lập tức hình thành thế vây hãm hình quạt, như một tấm lưới màu xám, quây chặt đàn cừu và Giang Kiến Hoa. Ở giữa sườn dốc, đường lùi đã bị cắt đứt hoàn toàn. Con sói non nhất ra tay trước, cúi mình, 4 chân đạp đất, như một tia chớp xám, vô lấy con cừu nhỏ nhất ở vòng ngoài. Thấy sắp cắn đứt cổ con cừu non, cút ngay. Tiếng súng nổ vang trên thảo nguyên rộng lớn. Viên đạn găm trúng chân trước của con sói non một cách chính xác. Con sói đó chu lên một tiếng thảm thiết, rơi toang xuống đất, giãy giụa nhưng không thể đứng dậy. Nhưng phát súng này không những không dọa lùi được bầy sói, mà còn khiến chúng tức giận hơn. Con sói đầu đàn gầm gừ trong cổ họng, hất mạnh đầu một cái. Một con sói khác có thân hình to lớn lập tức vòng sang bên trái Giang Kiến Hoa, há to cái miệng đầy máu, vô thẳng vào cánh tay anh. Giang Kiến Hoa, người vừa còn tranh miếng ăn với chó sói, giây sau đã xiên không về năm 1967, trở thành con nhà quân ngày nào cũng bị đánh ở nhà. Anh quyết tâm đi lập nghiệp trên thảo nguyên. Ai ngờ, lần đầu tiên chăn cừu đã gặp phải 7 con sói. Tiếng súng nổ vang trên thảo nguyên rộng lớn. Viên đạn găm trúng chân trước của con sói non một cách chính xác. Con sói đó chu lên một tiếng thảm thiết, rơi toang xuống đất, giãy giụa nhưng không thể đứng dậy. Nhưng phát súng này không những không dọa lùi được bầy sói, mà còn khiến chúng tức giận hơn. Con sói đầu đàn gầm gừ trong cổ họng, hất mạnh đầu một cái. Một con sói khác có thân hình to lớn lập tức vòng sang bên trái Giang Kiến Hoa, há to cái miệng đầy máu, vô thẳng vào cánh tay anh. Ngay khoảnh khắc nanh sói sắt chạm vào tay áo quân phục, Giang Kiến Hoa hành động trong chớp mắt, con sói đó biến mất không một dấu vết. Anh đã ngay lập tức thu nó vào một góc biệt lập trong không gian thảo nguyên. Cả bầy sói đột ngột dừng tấn công. Sói đầu đàn kinh ngạc gầm gừ, không gian còn thu được vật sống, hay quá. Anh ấy nhanh chóng trấn tĩnh lại, một tay giương súng uy hiếp, một tay cố gắng đưa ý thức vào trong không gian. Con sói vừa bị thu vào trong không gian đang ngơ ngác quay vòng trên thảo nguyên. 5 con sói còn lại đồng loạt xông đến. Giang Kiến Hoa không lùi mà xông thẳng vào đàn sói. Khoảnh khắc sắp chạm vào, anh ấy thu 3 con sói vào trong không gian. 2 con còn lại sợ hãi quay đầu bỏ chạy. Đừng động. Sói đầu đàn nhe nanh cúi đầu, nhưng không dám xông lên nữa. Giang Kiến Hoa chớp thời cơ thu nốt 2 con sói cuối cùng vào không gian, chỉ để lại sói đầu đàn đối đầu. Mi khá thông minh đấy. Ta không giết Mi, nhưng Mi phải nhớ mùi của ta. Sau này Mi và đàn sói của Mi không được đụng đến đàn cừu trên thảo nguyên này. Sói đầu đàn nhìn chằm chằm anh ấy vài giây, vậy mà từ từ hạ thấp thân trước. Cứ như thể đã hiểu lời. Giang Kiến Hoa từ trong không gian lấy ra một con gà béo ném qua. Sói đầu đàn ngửi ngửi, ngậm lấy con gà, nhìn anh ấy lần cuối, rồi quay người biến mất vào trong bụi cỏ. Giang Kiến Hoa thở phào một hơi, quay người đi thu gom đàn cừu đang tán loạn. 300 con cừu không thiếu một con nào, chỉ là bị hoảng sợ. Anh ấy không hề để ý, trên sườn đồi phía xa, một bóng người mặc áo choàng mông cổ đang dùng ống nhòm dõi theo anh ấy. Thấy anh ấy dễ dàng hóa giải nguy cơ từ đàn sói, sắc mặt người đó thay đổi, nhanh chóng cưỡi ngựa rời đi. Khi Giang Kiến Hoa lùa đàn cừu trở về khu cư trú, ba đặc nhĩ đang đứng đợi ở đó với vẻ mặt đăm chiêu. Bên cạnh có mấy người chăn cừu vẻ mặt không thiện cảm đứng. Đàn sói đâu? Mấy thanh niên trí thức khác nói nghe tiếng súng. Tôi bắn 2 phát dọa chúng chạy mất, cừu thì vẫn đủ cả. Cậu nói dối. 7 con sói sao có thể bị 2 tiếng súng dọa chạy mất? Chắc chắn là đã dùng tà thuật, đội trưởng Ba. Ông nội tôi đã dạy cách thuần hóa dã thú khó nhằn ạ. Cộng thêm may mắn thôi ạ. Được rồi, dù làm cách nào đi nữa, giữ được đàn cừu là có tài rồi. Tối nay tôi sẽ cho cậu bữa phụ, thịt cừu cầm tay. Mấy thanh niên trí thức khác ghen tị nhìn Giang Kiến Hoa được ba đặc nhĩ vỗ vai.
chỉ có một thanh niên trí thức cao gầy tên Vương Vệ Đông, có ánh mắt âm u, thâm trầm. Giang Kiến Hoa lấy cớ đi vệ sinh rồi ra khỏi nhà. Anh lén lút vào không gian để xem xét. 6 con sói sau khi uống linh tuyền liền quay tròn quanh anh. Anh lại đi xem xét cây trồng và gia súc. Lúa đã trổ bông, cây ăn quả thì đơm hoa, đàn cá trong ao cũng nổi lên. Chỉ cần nuôi thêm nửa tháng nữa là lứa lương thực này có thể thu hoạch được rồi. Đột nhiên, anh tai động. Bên ngoài không gian có động tĩnh, ý thức của anh nhanh chóng quay về thân thể. Anh ghé mắt vào khe cửa nhìn ra ngoài. 2 bóng đen đang lén lút mò về phía kho của Ủy ban Cách mạng. Trộm đồ sao? Không đúng. Thân thủ, động tác của họ trông rất chuyên nghiệp. Anh lén lút đi theo, chỉ thấy 2 người cậy khóa cửa kho. Sau khi vào, họ không phải khiêng vác lương thực mà là đi thẳng đến máy vô tuyến điện ở góc phòng. Tần số đã chỉnh xong rồi, đúng 8 giờ tối mai sẽ phát tín hiệu. Lô hàng này khi nào thì chuyển đi? Đợi bên kia có tín hiệu, cái nơi khỉ ho có gáy này. Ai mà ngờ chúng ta lại đặt máy phát tín hiệu ở đây chứ? Giang Kiến Hoa nín thở, nhìn 2 người khôi phục thiết bị về trạng thái ban đầu rồi rời đi. Anh đợi một lúc, rồi chui vào kho nhanh chóng kiểm tra thiết bị. Quả nhiên là máy phát tín hiệu cấp quân dụng. Bên trên còn có mã hóa tiếng Nga, năm 1967. Vậy ra 2 tên này là gián điệp của Liên Xô. Mặc dù kiếp trước tôi sống không ra gì, nhưng 9 năm giáo dục bắt buộc, lịch sử thì tôi vẫn còn nhớ. Ngày hôm sau, khi chăn dê, Giang Kiến Hoa cố tình lôi đàn dê đến một thung lũng sông xa khu dân cư, rồi nằm trên bãi cỏ ngủ. Quả nhiên, đến giữa trưa, Vương Vệ Đông lấy cớ đi tìm nước, lén lút mò đến hạ lưu thung lũng sông và đào lên một cái hộp sắt nhỏ dưới gốc cây khô. Tối nay phải chuyển đi rồi. Gấp gáp quá, hắn ta đốt tờ giấy, rồi vội vàng rời đi. Giang Kiến Hoa đợi hắn đi xa rồi mới đến đào vị trí đó lên. Hộp sắt đã trống rỗng, nhưng trong đất vẫn còn lại nửa mảnh giấy cháy xém. Trên đó mờ mờ nhìn thấy chữ 8 giờ. Đúng là chỗ cũ có nội gián thật. Anh ấy về không gian dùng linh, tiền tưới cho mấy luống ớt và hoa tiêu mới trồng. Anh ấy lại bắt thêm mấy con cá. Rồi anh ấy tìm đội trưởng Ba Đặc Nhĩ. Hôm nay tôi may mắn bắt được cá. Tôi muốn mời các đồng chí ăn bữa cá nướng, còn thêm chút gia vị đặc sản quê tôi nữa. Được, tối nay tụ họp thôi. Chiều tối, các thanh niên trí thức và mục dân quây quần bên đống lửa. Cá Giang Kiến Hoa nướng thơm nước mũi. Anh ấy cố tình cho thêm gấp 3 lần ớt và hoa tiêu vào gia vị. Mọi người ăn xong mồ hôi nhễ nhại, liên tục kêu: anh Vương ăn thêm chút đi. Món này cay xé lưỡi. Nửa giờ sau, Vương Vệ Đông đột nhiên mặt tái mét. Ông bụng chạy vọt ra bụi cỏ. Mấy người khác ăn cá cũng lần lượt xuất hiện triệu chứng tiêu chảy. Giang Kiến Hoa đã uống trước linh tuyền giải độc nên chẳng hề hấn gì. Ôi chao, chắc gia vị cay quá, tôi đi tìm ít cây thuốc đây. Anh ấy thừa lúc hỗn loạn chuồn khỏi trại, thẳng tiến đến kho hàng. Quả nhiên, 2 cái bóng đen đó đang vận hành máy vô tuyến điện. Vương Vệ Đông không có ở đó. Chắc hẳn anh ta vẫn còn đang đau bụng, không được nhúc nhích. Xuyên không nhập vào thân thể của quân, nhị đại Giang Kiến Hoa trùng tên trùng họ. Sau khi thu phục được 7 con sói trên thảo nguyên, anh ấy lại phát hiện ra kẻ địch trong kho. Anh ấy lập tức rút súng lục K54 ra, không được nhúc nhích. Thằng danh con. Giang Kiến Hoa trực tiếp nổ súng tác động vào cổ tay hắn. Vũ khí của địch rơi xuống, kẻ còn lại định bỏ chạy, bị Giang Kiến Hoa tung một cú quét chân hạ gục. Anh ấy dùng dây trói lại. Anh ấy lục soát người 2 kẻ đó, tìm thấy sổ mật mã và bản đồ. Trên đó có đánh dấu mấy điểm giao nhận ở biên giới. Khi Ba Đặc Nhĩ dẫn dân binh đến, Giang Kiến Hoa đã trói chặt 2 kẻ địch, cùng với máy vô tuyến điện và sổ mật mã đặt ngay trước cửa kho. Cậu làm sao phát hiện ra? Bọn chúng lén dùng máy vô tuyến điện à? Lại còn có nội ứng nữa. Vương Vệ Đông cũng là người của bọn chúng. Giờ chắc vẫn đang ôm nhà vệ sinh. Tôi đã cho thêm ít gia vị vào trà sữa. Đúng lúc này, Vương Vệ Đông bị 2 người chăn nuôi kẹp nách lôi tới. Mặt mày cậu ta trắng bệch, chân tay mềm nhũn. Tôi chỉ bị ép thôi. Bắt hết bọn chúng lại, đồng chí Giang Kiến Hoa lập công lớn rồi. Ngày hôm sau, người của Bộ Vũ trang tới và đưa Đặc Nhĩ cùng Vương Vệ Đông đi. Trước khi rời đi, ngài bộ trưởng đặc biệt vỗ vai Giang Kiến Hoa. Chàng trai này giỏi lắm, chuyện này tôi sẽ báo cáo lên cấp trên để xin công cho cậu. Chuyện Giang Kiến Hoa phá tan mạng lưới của Đặc Nhĩ đã lan truyền khắp thảo nguyên. Ánh mắt của những người chăn nuôi nhìn cậu từ nghi ngờ chuyển thành kính nể. Ba Đặc Nhĩ càng xem cậu như người nhà. Từ nay trở đi, cậu hãy chăn riêng một đàn cừu, điểm công sẽ được nhân đôi. Hơn nữa, ở thung lũng phía bắc có một đàn ngựa hoang. Nếu cậu có thể thuần phục một con, nó sẽ là của cậu. Ngựa hoang. Chiều hôm đó, Giang Kiến Hoa đến thung lũng phía bắc. Quả nhiên nhìn thấy hơn 20 con tuấn mã, trong đó một con ngựa được đen tuyền đặc biệt thần tuấn, vai cao gần 1m6, cơ bắp cuồn cuộn. Ngựa tốt, nếu mang về không gian dùng linh tuyền nước nuôi dưỡng. Cậu lén lút tiếp cận,
Con ngựa đen cảnh giác ngẩng đầu. Giang Kiến Hoa lấy từ không gian ra một nắm. Bánh đậu nành đã ngâm linh tuyền. Chậm rãi đưa tay ra. Đừng sợ, mời mày ăn đồ ngon. Con ngựa đen do dự một lúc, cẩn thận tiến lại gần. Ăn một miếng bánh đậu nành, mắt nó lập tức sáng lên. Nó chủ động cọ vào tay Giang Kiến Hoa. Ngoan ngoãn cúi đầu. Thuần phục dễ dàng vậy sao? Nếu đội trưởng mà có mặt chắc sẽ chết ngất mất. Giang Kiến Hoa dễ dàng thuần phục con ngựa đen và đặt tên là Truy Phong. Nhưng điều cậu không biết là vào lúc này, ở biên giới cách đó hàng trăm dặm, một đội quân bí ẩn từ bên ngoài đang nhận được tin tức. Trên thảo nguyên xuất hiện kẻ khả nghi có thể điều khiển bầy sói và sở hữu năng lực đặc biệt. Đêm khuya, cách biên giới về phía bắc 5 cây số, 3 chiếc lều giản di ẩn mình trong rừng rậm. Bên trong lều, một máy vô tuyến quân sự phát ra tiếng tít tít. Người đàn ông đeo tai nghe nhanh chóng xác định mục tiêu. Xác nhận, thanh niên trí thức quân nhị đại tại Đông Ông Chu Mục Thấm Kỳ, Nội Mông, Giang Kiến Hoa, nghi ngờ nắm giữ năng lực siêu nhiên hoặc công nghệ tiên tiến. Nhiệm vụ, bắt sống mang về. Nếu không thể bắt sống, hãy lấy mẫu xi râu và tóc, mật danh chiến dịch. Tiểu đội linh hồn Thảo Nguyên, ngày mai sẽ hành động. Trong lều, một người phụ nữ cao giáo bước vào, khuôn mặt châu Á, ánh mắt lạnh lùng. Ngóa Tây Lý. Thông tin có đáng tin không? Một thanh niên trí thức có thể điều khiển bầy sói ư? Na Tháp Sa, người của chúng tôi, đã tận mắt thấy 7 con sói biến mất trước mặt cậu ta, hoặc là ảo thuật, hoặc là năng lực đặc biệt mà viện khoa học của chúng ta quan tâm. Na Tháp Sa cầm lấy bức ảnh đen trắng của Giang Kiến Hoa. Đó là ảnh Vương Vệ Đông chụp lén trước khi bị bắt. 18 tuổi, gia đình quân nhân, thú vị thật, tôi dẫn đội đi. 5 người có đủ không? Ngóa Tây Lý, đủ rồi, cô nhớ kỹ. Họ tuần tra mỗi 4 tiếng một lần. Các cô có 3 ngày để hành động. Trong đội thanh niên trí thức có người của chúng ta. Mật danh Mục Dương Nhân. Giang Kiến Hoa sáng sớm đã tiến vào không gian, bị cảnh tượng trước mắt làm cho ngạc nhiên. Đường kính Thảo Nguyên đã mở rộng tới 800 cây số. Bên cạnh linh tuyền mọc lên một cái cây nhỏ phát sáng cao 3 mét. Trên cây có 7 trái linh của trong suốt. Không gian đã thăng cấp, loại quả này, mỗi trái có thể khai mở linh trí cho một loài động vật. Anh ấy hái xuống một trái, cho con ngựa đen Truy Phong ăn. Ánh mắt nó càng sáng hơn. Thậm chí nó dùng móng viết nguệch ngoạc vài chữ trên mặt đất. Chủ nhân, tốt quá, thật sự khai trí rồi. Thế còn bầy sói thì sao? Anh ấy đi sâu vào Thảo Nguyên. 6 con sói đang nô đùa, rượt đuổi nhau. Sau khi cho sói đầu đàn ăn trái thứ hai, nó lại cất tiếng nói, phát ra âm thanh lờ mờ như người. Cảm ơn. Giang Kiến Hoa, không tệ. Sau này các người sẽ gọi là đội khôi ảnh. Giúp ta bảo vệ Thảo Nguyên này và bầy cứu bên ngoài nhé. Anh ấy lại dùng linh của lần lượt khai trí cho một con đại bàng, 2 con chó chăn cừu. Đại bàng có thể trinh sát trên không, con chó chăn cừu thì có thể hiểu những mệnh lệnh phức tạp. Giang Kiến Hoa đặt tên cho chúng là Thiên Nhãn, Trung Nghĩa, Trung Dũng. Thôn Thất Lý tổ chức đại hội biểu dương, trưởng ban quân sự đích thân đeo đại hồng hoa cho Giang Kiến Hoa. Thưởng 100 đồng tiền mặt, 50 cân phiếu lương thực và tuyên bố đặc cách thăng chức. Anh ấy làm phó đội trưởng đội hành động đặc biệt dân binh Thảo Nguyên. Đồng chí Giang Kiến Hoa tuy còn trẻ nhưng gan dạ, cẩn thận, trí dũng song toàn, là một ba đặc nhị tốt của Thảo Nguyên chúng ta. Sau đại hội biểu dương, các thanh niên trí thức chen chúc trong lều Mông Cổ ăn cơm trưa. Ở trong góc, có một người tên là Mã Hướng Dương, một thanh niên trí thức gầy yếu, lặng lẽ gặm bánh ngô. Trong tay anh ấy cầm một cuốn sổ tay bác sĩ chân đất. Anh ấy đeo một cặp kính cũ, trông có vẻ yếu ớt, ít nói. Mã Hướng Dương, ngày nào cũng đọc sách, còn thật sự muốn làm bác sĩ à? Cũng không xem mình được mấy cân mấy lạng. Mã Hướng Dương cúi đầu không nói gì, nhưng dùng ánh mắt liếc theo dõi động thái của Giang Kiến Hoa. Còn Giang Kiến Hoa đã ăn xong và đi chăn cừu rồi. Mã Hướng Dương ăn xong bữa sáng, lấy cớ đi hái thuốc, một mình đi sâu vào Thảo Nguyên. Đằng sau một ngạo bao bỏ hoang, anh ấy nhanh chóng từ khe đá lấy ra một máy vô tuyến điện cỡ nhỏ, phát một tín hiệu mật ngắn. Mục tiêu, hôm nay một mình chăn cừu ở sườn Bắc, có thể hành động. Giang Kiến Hoa lại vào trong không gian, hái linh của cho Truy Phong ăn. Ánh mắt con ngựa đen càng rực sáng hơn. Vậy mà dùng vó ngựa vẽ ra mấy chữ nguệch ngoạc trên đất. Chủ nhân, cẩn thận, cẩn thận. Cẩn thận cái gì? Truy Phong dùng đầu cọ vào anh ấy. Vó ngựa lại vẽ, có người nhìn anh ánh mắt không đúng. Anh muốn nói là trong đội ngũ thanh niên trí thức có người không đúng đắn. Anh ấy nhớ ra, mấy ngày nay luôn cảm thấy có người âm thầm theo dõi. Nhưng khi quay đầu nhìn lại, chỉ thấy Mã Hướng Dương đang cúi đầu đọc sách, hoặc các thanh niên trí thức khác đang nói đùa. Xem ra phải để ý cẩn thận rồi. Giang Kiến Hoa lùa đàn cừu đến sườn Bắc, cố ý chọn một vị trí có tầm nhìn rộng rãi. Anh ấy thả Thiên Nhãn ra lượn lờ trên không, lại thả Trung Nghĩa, Trung Dũng đi cảnh giới.
Vào lúc hoàng hôn, Mã Hướng Dương cõng giỏ thuốc tình cờ đi ngang qua. Đồng chí Kiến Hoa, tôi đang hái thuốc. Thấy đồng chí có một mình, có cần tôi giúp gì không? Không cần đâu, đồng chí Mã. Đồng chí học cái nghề bác sĩ chân đất đến đâu rồi? Vẫn đang học. À đúng rồi. Sáng nay tôi thấy bên phía bắc, thung lũng hình như có mấy người của đội địa chất đang lảng vảng. Họ cứ lén lút, đồng chí có muốn sang xem không? Chủ động chỉ đường cho mình, thế thì được quá rồi. Được, để tôi dồn đàn cừu xong sẽ sang xem sao. Đồng chí Mã cứ về trước đi, ở đây gió to lắm. Mã Hướng Dương gật đầu rồi quay người rời đi. Lúc đó, khóe môi hắn ta khẽ nhếch lên một nụ cười lạnh khó nhận ra. Giang Kiến Hoa không lập tức đến thung lũng, mà trước hết, anh để thiên nhãn trinh sát trên cao. Từ tầm nhìn của chim ưng, hình ảnh chuyên về. Sau những tảng đá hai bên thung lũng có 3 người đang phục kích. Họ cầm vũ khí, xa hơn còn có 2 điểm bắn tỉa nữa. Quả nhiên có mai phục. Mã Hướng Dương, anh đúng là cái thằng nội gián. Anh ta không những không bỏ chạy, mà ngược lại, còn cố tình cưỡi ngựa đi về phía thung lũng. Nhưng trong bóng tối, anh đã thả đàn sói của Khôi Ảnh, đẩy chúng từ cánh mà bao vây điểm mai phục. Vừa vào thung lũng 100 mét, Na Thác Sa cùng 2 người kia liền bước ra từ sau tảng đá, ngụy trang thành đội viên địa chất. Đồng chí, chúng tôi là đến, đừng giả vờ nữa. Thằng Mã Hướng Dương sai chúng mày đợi tao ở đây đúng không? Mặt 3 người kia biến sắc. Na Thác Sa lập tức rút súng. Nhưng Giang Kiến Hoa còn nhanh hơn, anh thổi còi. 6 con sói từ bụi rậm bên sườn xông ra. Khôi Ảnh lao tới cắn một tên bắn tỉa. Trên cao, thiên nhãn bổ nhào tấn công một tên khác. Na Thác Sa bắn liên tiếp 2 phát nhưng Giang Kiến Hoa đều lăn người né được. Sao mày biết thằng Mã Hướng Dương? Sau khi Giang Kiến Hoa phá hủy mạng lưới Di Đến Tơ trên thảo nguyên, anh đã bị Di Đến Tơ nhắm tới và muốn bắt sống. Ai ngờ, linh của trong không gian lại có thể giúp động vật khai trí. Giang Kiến Hoa, người đã nhận được tình báo, lại một lần nữa phá vỡ kế hoạch của Di Đến Tơ. Làm sao mày biết thằng Mã Hướng Dương? Ta tự có cách của ta, con bé thanh niên trí thức kia. Mày nghĩ có mấy con sói thì đánh lại được bọn tao chắc? Tao đã trải qua 8 năm huấn luyện đặc công. Đầu võ, bắn súng cái gì cũng đỉnh. Mày á, một đứa còn hồi sữa, mà 8 năm. Thế thì mày phải biết, kẻ nói nhiều thì bay màu nhanh thôi. Mặt Na Thác Sa tái đi. Cô ta lập tức bóp cò, nhưng Giang Kiến Hoa còn nhanh hơn. Anh ta không hề né tránh, mà trực tiếp lao thẳng vào nòng súng. Ngay lúc ngàn cân treo sợi tóc này, bóng dáng Giang Kiến Hoa đột nhiên biến mất giữa không trung. Đạn của Na Thác Sa xuyên qua không khí, găm vào tảng đá phía sau. Na Thác Sa thấy vậy. Cái gì? Chuyện quái quỷ gì thế? Ngay giây tiếp theo, một luồng khí lạnh từ sau lưng ập đến. Na Thác Sa bản năng quay người lại, thì thấy Giang Kiến Hoa không biết từ lúc nào đã đứng sau lưng cô ta. Nòng súng dí sát gáy cô ta. Anh làm thế nào vậy? Mi đoán xem. Na Thác Sa đột ngột xoay người dùng cùi trỏ tấn công. Giang Kiến Hoa nghiêng người né tránh. 2 người lại lần nữa giao chiến. Na Thác Sa thừa cơ nhặt khẩu súng dưới đất lên, chĩa vào Giang Kiến Hoa bắn liên tiếp 3 phát. Giang Kiến Hoa lại biến mất, tất cả đạn đều trượt. Khoảnh khắc tiếp theo, Giang Kiến Hoa xuất hiện bên trái cô ta. Một cú đá quét vào đầu cô ta. Na Thác Sa giơ tay đỡ, nhưng bị lực mạnh đánh lùi 3 bước. Mi không phải người, Mi có dị năng. Dị năng ư? Mi nghĩ nhiều rồi, 2 người họ lại quyền cước giao tranh. Na Thác Sa tuy bị thương, nhưng kỹ năng cận chiến vẫn còn, 2 người đánh nhau khó phân thắng bại. Giang Kiến Hoa cố ý tạo ra một sơ hở, bị Na Thác Sa nắm lấy và thực hiện một cú quật qua vai. Giang Kiến Hoa ngã mạnh xuống đất. Na Thác Sa cười khẩy, giơ súng lên, nhưng chưa kịp ra tay, Giang Kiến Hoa đã lại biến mất. Lần này, Giang Kiến Hoa xuất hiện phía sau cô ta, một cú đá vào khuỷu chân cô ta. Na Thác Sa hét thảm một tiếng, quỳ sụp xuống đất. Giang Kiến Hoa theo đà khóa chặt 2 tay cô ta ra sau lưng. Rốt cuộc Mi là quái vật gì? Để ta nói cho Mi một bí mật. Dù ta có kim chỉ nam, thì cũng không thể để người ngoài biết được. Lời còn chưa dứt, Na Thác Sa đột nhiên thấy gáy đau nhói, trước mắt tối sầm lại, rồi ngất lịm đi. 2 tên áo đen khác định chạy trốn, nhưng bị 6 con sói vây chặn. Thiên nhãn lao xuống, một móng vuốt cào trúng mắt một tên. Tên còn lại bị Khôi Ảnh cắn vào bắp chân, hét thảm rồi ngã vào xuống đất. Một tiếng súng vang lên, từ đằng xa Ba Đặc Nhĩ đã dẫn theo dân binh kịp thời đến nơi. Ba Đặc Nhĩ cầm khẩu súng còn đang bốc khói. Tất cả đứng im, dân binh ùa lên, ghi chặt 3 tên kia xuống. Giang Kiến Hoa lúc này mới thở phào. Kiến Hoa, cậu một mình đối phó Ba Đặc Công sao? Không phải một mình, còn có bọn chúng nữa. Ba Đặc Nhĩ nhìn thi thể dưới đất, 2 đặc công bị cắn be bét. Khóe miệng hắn giật giật, đám sói này còn hung dữ hơn cả dân binh. Ba Đặc Nhĩ dẫn dân binh xông vào khu thanh niên trí thức. Mã Hướng Dương đang bình thản đọc sổ tay bác sĩ chân đất. Thấy dân binh vào, hắn hơi khựng lại. Đồng chí, các đồng chí làm gì vậy? Mã Hướng Dương,
Chuyện của cậu vỡ lở rồi. Hắn giật lấy cuốn sách của Mã Hướng Dương. Mở ra. Trong sách không có gì cả. Máy phát tín hiệu đâu? Mã Hướng Dương tỏ vẻ ngơ ngác. Lúc này có một thanh niên trí thức đứng ra. Đội trưởng Ba Đạp Nhĩ, các đồng chí có nhầm không? Mã Hướng Dương hôm nay vẫn luôn ở cùng bọn tôi, không ra ngoài bao giờ cả. Một thanh niên trí thức khác cũng gật đầu đồng tình. Đúng vậy. Sang hắn còn giúp bọn tôi gánh nước kia mà. Sắc mặt Ba Đạp Nhĩ trở nên khó coi. Hắn quay đầu nhìn Giang Kiến Hoa đứng ở cửa. Giang Kiến Hoa lại cười. Mã Hướng Dương, diễn xuất của cậu không tồi, đồng chí Giang. Tôi thật sự không biết cậu đang nói gì. Vậy cậu nói xem. Chiều nay từ 3 giờ đến 4 giờ. Cậu đã đi đâu? Tôi lên núi sau hái thuốc, Hoàng Liên và Sài Hồ. Ông Vương bị ho. Tôi bảo chế thuốc cho ông ấy. Tốt lắm. Vậy tôi hỏi cậu, núi sau có mấy con đường? 2. Một đường lên từ phía đông, một đường lên từ phía tây. Cậu đi đường nào? Đường phía đông. Trên đường phía đông có bao nhiêu cây bạch dương? Ai mà đi đếm cái đấy chứ? Tôi đã đếm rồi. Trên đường phía đông tổng cộng có 17 cây bạch dương. Trên đường phía tây 12 cây. Cậu đã thường xuyên hái thuốc thì chắc đi qua vô số lần rồi, đúng không? Sắc mặt Mã Hướng Dương hơi biến đổi nhưng nhanh chóng khôi phục. Đồng chí Giang, hái thuốc thì nhìn cây thuốc chứ ai rảnh đi đếm cây làm gì. Được rồi. Vậy đổi câu hỏi khác. Hoàng Liên và Sài Hồ cậu hái đâu? Ở đây. Giang Kiến Hoa cầm lấy ngửi thử, đột nhiên bật cười. Rễ Hoàng Liên có lông tơ, vỏ màu nâu đỏ. Cậu đây là rễ cà rốt dại phải không? Là Sài Hồ hình sợi. Cậu đây là rau ái hào rồi. Cả hội trường ồ lên. Sắc mặt Mã Hướng Dương biến đổi hoàn toàn. Xem ra đoán chúng rồi. Hắn quả nhiên chẳng biết dược liệu gì cả. Tôi vừa viết nhầm rồi. Đừng giả vờ nữa. Cậu biết vì sao tôi xác định là cậu không? Anh ta rút một tờ giấy ra khỏi túi rồi chảy ra. Trên đó là một dãy mật mã. Đây là thứ tìm được trên người Na Tháp Sa. Chiều nay bọn chúng 3 giờ 20 phút nhận được tin tình báo. Nội dung là mục tiêu hôm nay một mình vào sườn núi phía Bắc, có thể hành động, ký tên mật danh Mục Dương Nhân. Chuyện này nói lên điều gì? Điểm thanh niên trí thức nhiều người như vậy. 3 giờ 20 phút. Các thanh niên trí thức đang làm gì? 3 giờ 20 phút chúng tôi đang ngủ trưa. Mã Hướng Dương nói cậu ta đi hái thuốc, vừa đi không lâu, đúng không? 3 giờ 20 phút. Cả điểm thanh niên trí thức chỉ có mình cậu ở bên ngoài. Thời điểm này, địa điểm phát tín hiệu này, đồ vu khống. Cậu có bằng chứng gì chứ? Muốn bằng chứng phải không? Anh ta bước đến chỗ ngủ của Mã Hướng Dương, vành chiếu lên. Bên dưới là một lớp cỏ khô. Anh ta vạch cỏ khô ra, để lộ một chiếc hộp sắt to bằng lòng bàn tay. Không thể nào. Tôi rõ ràng. Anh ta chưa nói hết lời. Anh ta đột ngột im bặt nhưng đã muộn rồi. Giang Kiến Hoa mở hộp sắt ra. Bên trong là một chiếc máy vô tuyến điện và 2 cọc đô la Mỹ. Rõ ràng là cậu giấu rất kín đáo, phải không? Đáng tiếc, khi cậu ra ngoài, có người đã trông thấy rồi. Mọi người đều nhìn Giang Kiến Hoa. Giang Kiến Hoa chỉ vào chính mình. Đúng vậy, chính là tôi. Sáng nay cậu ra ngoài, tôi cho thiên nhãn theo dõi cậu. Cậu phát tín hiệu ở phía sau bâu bò hoang. Nó đã trông thấy hết. Mã Hướng Dương hai chân mềm nhũn, quỳ sụp xuống đất. Nhưng đúng lúc này, anh ta đột ngột lao tới, đẩy những thanh niên trí thức bên cạnh ra, rút ra từ trong ngực một chiếc dụng cụ rồi đâm thẳng vào Giang Kiến Hoa. Đăng xuất đi. Giang Kiến Hoa sau khi một lần nữa phá được kế hoạch đắt, đã bắt sống 3 tên đặc vụ, lại dẫn theo dân binh xông vào điểm thanh niên trí thức, tóm gọn nội gián Mã Hướng Dương. Nào ngờ Mã Hướng Dương lại rút dao găm ra đâm Kiến Hoa. Mã Hướng Dương đột nhiên ôm lấy, đẩy mạnh một thanh niên trí thức đang đứng cạnh, từ trong lòng rút ra một con dao găm đâm về phía Kiến Hoa. Đi Đăng xuất đi. Kiến Hoa đã sớm có chuẩn bị, nhưng người né tránh. Cùng lúc, anh ấy vung tay phải khóa chặt cổ tay Mã Hướng Dương. Nhưng Mã Hướng Dương khỏe bất thường, hắn ta đã vùng thoát được. Hai người vật lộn với nhau. Dao găm của Mã Hướng Dương lần lượt đâm về phía cổ họng Kiến Hoa. Kiến Hoa liên tục gạt ra. Không ngờ đúng không? Tao cũng được huấn luyện rồi đấy. Vậy thì xem ai huấn luyện tốt hơn. Hai người quyết đấu. Mũi dao run rẩy cách cổ họng Kiến Hoa chỉ 3 phân. Dân binh xung quanh cuối cùng cũng xông lên. Nhưng Mã Hướng Dương đột nhiên tung một cú đá hậu, đánh gục hai người. Hắn ta mượn lực nhảy lùi lại. Dao găm trong tay hắn ta xoay một vòng và ném về phía Kiến Hoa. Kiến Hoa hơi cúi đầu. Dao găm lướt qua mặt anh ấy, găm chặt vào cột gỗ. Mã Hướng Dương tiếp đất, quay người bỏ chạy ngay. Nhưng vừa chạy đến cửa, một con ngựa đen đột nhiên xuất hiện. Truy Phong tung một cú đá chính diện vào ngực Mã Hướng Dương. Mã Hướng Dương bị đá bay ngược trở lại, đập mạnh xuống đất, phun ra một ngụm xì dầu đỏ. Kiến Hoa đi tới, một chân đạp lên tay hắn ta và lục ra một khẩu hàng nóng nhỏ giấu trong người hắn ta. Được huấn luyện à? Vậy mi có biết cái gì gọi là ve sầu bắt bọ ngựa?
Chim sẻ núp phía sau không? Mã Hướng Dương nằm trên đất. Đôi mắt hắn ta vô hồn, lẩm bẩm một mình, không thể nào. Tao giấu kỹ đến thế cơ mà, làm sao mi có thể phát hiện chứ? Để tao kể mi nghe một bí mật. Tao có thể cảm nhận được nhịp tim của tất cả mọi người trong bán kính 100 mét. Mỗi khi mi nhìn tao, nhịp tim mi đều tăng nhanh. Mã Hướng Dương trừng mắt, nhìn Kiến Hoa như nhìn một con quái vật. Mi không phải là người, đưa đi. Đồng chí vừa nói gì với hắn ta mà hắn ta lại ra nông nỗi ấy? Không có gì, tôi lừa hắn ta thôi. Tôi nói tôi có thuật đọc suy nghĩ. Tất nhiên tôi không thể nói rằng tôi đã uống linh tuyền nên có thể mắt nhìn khắp nơi, tai nghe vạn dặm, lại còn có thiên nhãn ngày ngày lượn lờ trên trời thám thính. Yếu tố khôi ảnh trung nghĩa, trung dũng. Dù có nói thật thì cũng bị coi là quái vật. Dân binh kéo lê Mã Hướng Dương đang mềm nhũn đi. Giang Kiến Hoa đi tới cửa. Anh ấy xoa đầu Truy Phong, nói cảm ơn. Giang Kiến Hoa quay lại lều Mông Cổ. Anh ấy thoát cái đã vào không gian. Truy Phong lập tức chạy tới, dùng móng vạch chữ chủ nhân nguy hiểm, còn có người. Trong bóng tối, mày nói là còn kẻ nội gián ư? Truy Phong gật đầu. Giang Kiến Hoa trầm tư một lát, đi tới bên linh tuyền. Trên cái cây nhỏ phát sáng kia còn 4 quả. Anh ấy hái xuống một quả, đốt cho Thiên Nhãn. Thiên Nhãn, từ bây giờ trở đi, mày phải giám sát toàn bộ khu thanh niên trí thức và xung quanh bộ phận vũ trang ngày 24 tháng 7. Bất kỳ ai đáng ngờ, phải báo cáo ngay. Đôi mắt chim ưng lóe lên một tia sáng, chính thức bay ra khỏi không gian. Giang Kiến Hoa lại hái xuống một quả nữa, do dự một lát, rồi nuốt vào miệng. Ngay lập tức, một luồng nhiệt nóng bỏng trào vào đại não. Anh ấy cảm thấy thế giới trở nên vô cùng rõ ràng. Tiếng mũi kêu vò vè cách 100 mét, tiếng run đất ngọ nguậy dưới lòng đất 1 mét. Thậm chí từ xa, tiếng ngáy của đám thanh niên trí thức trong lều Mông Cổ đều nghe rõ mồn một. Cái của này con người cũng dùng được à? Anh ấy thử tập trung tinh thần, vậy mà có thể cảm nhận được sinh khí của mọi vật thể sống trong bán kính 100 mét xung quanh. Đàn cừu, đàn sói, chó chăn cừu, thậm chí cả chục người trong lều Mông Cổ đằng xa. Mỗi một sinh vật sống đều giống như một đốm sáng phát quang, hiện rõ mồn một trong đầu anh ấy. Đây là cảm ứng sinh mệnh. Có được năng lực này, kẻ nào còn có thể đánh lén mình nữa? Anh ấy tiếp tục cảm nhận. Đột nhiên, ở rìa phản 6 cảm ứng, có một đốm sáng đang di chuyển chậm chạp. Vị trí đó là ngọn đồi phía sau bộ phận vũ trang. Đã muộn thế này rồi, ai lại ở đó? Anh ấy lập tức tập trung tinh thần. Thông tin về đốm sáng tràn vào tâm trí anh ấy. Nam giới, khoảng 30 tuổi, tim đập dồn dập, trong tay có vật kim loại, hằng nóng, còn có mai phục. Anh ấy định xông ra khỏi không gian, bỗng nhiên cảm nhận được đốm sáng kia đã di chuyển. Nó đang tiến về phía bộ phận vũ trang. Chết tiệt, mục tiêu là bộ phận vũ trang. Biên giới sao lại nguy hiểm đến vậy? Ngày nào cũng có địch tuần tra, quấy phá không ngừng. Đột nhiên, anh ấy đối với những canh gác biên cương thời thế kỷ 21 lại càng thêm mấy phần kính trọng. Giang Kiến Hoa cưỡi ngựa phi như bay. Cảm ứng sinh mệnh được mở toàn bộ. Khối sáng kia đã mò đến tường sau bộ chỉ huy quân sự. Đang trèo tường, anh ấy không kịp nghĩ nhiều, trực tiếp từ lưng ngựa phóng lên, trèo tường vào trong. Khoảnh khắc vừa chạm đất, cảm nhận sự sống khóa chặt, khối sáng đã mò tới nhà kho sân sau. Nơi đó giam Na Tháp Sa cùng những người khác. Tệ hơn nữa là 2 người lính gác ở cổng nhà kho đã bất động, đã bị hạ gục. Giang Kiến Hoa rút súng xông lên, nhưng vừa chạy được 2 bước, đột nhiên dừng lại. Không đúng rồi, quá thuận lợi. Anh ấy lại cảm nhận, sắc mặt biến đổi đột ngột. Xung quanh còn có 4 khối sáng nữa nằm phục kích hình quạt quanh nhà kho. Điệu hổ ly sơn, không, là mời quân vào dọ mới đúng. Anh ấy giả vờ không phát hiện, tiếp tục xông về phía nhà kho. Vừa chạy đến giữa sân, đứng im, 4 tên áo đen từ chỗ tối nhảy ra, 4 khẩu súng chĩa vào đầu anh ấy. Cửa nhà kho mở ra, Na Tháp Sa bước ra. Cô ta căn bản không hề bị trói. Thanh niên trí thức nhỏ bé thông minh. Quả nhiên cậu đã đến rồi. Cậu không bị thương chứ? Bị một chút, nhưng không ảnh hưởng đến việc diễn kịch. Người của chúng tôi đã trà trộn vào từ lâu rồi. Cố ý để tôi bị bắt, chính là để dụ cậu cắn câu. Tôi hiểu rồi, mục tiêu thật sự của các cô không phải là cứu cô ta, mà là tôi. Thông minh đấy. Giờ thì hãy nói cho tôi bí mật của cậu. Cậu đã thuần phục bầy sói bằng cách nào? Trên người cậu rốt cuộc có gì? Cô thực sự muốn biết sao? Đừng giở trò. Được, tôi nói cho cô biết. Giang Kiến Hoa đột nhiên búng tay một cái. Trong khoảnh khắc, 6 con sói từ 4 phía lao ra. Thiên Nhãn cũng lao xuống từ trên cao, nhưng những tên áo đen đã sớm chuẩn bị. Chúng đồng loạt giơ súng khai hỏa. Tiếng súng nổ vang trời, nhưng bầy sói lại không hề né tránh, mà trực tiếp lao vào họng súng. Tìm đường đang xuất à? Đạn trúng vào bầy sói, nhưng bầy sói căn bản không gục xuống. Trên người chúng phát ra ánh sáng nhàn nhạt,
Đó là sức mạnh của linh tuyền. Đạn chỉ có thể xuyên qua lớp lông, không thể lấy mạng. Những tên áo đen hoảng sợ thay đạn, nhưng bầy sói đã lao tới quật ngã chúng. Tiếng kêu thảm thiết vang lên. Natasha hoảng sợ lùi lại. Natasha rút súng chĩa về phía Giang Kiến Hoa, nhưng Giang Kiến Hoa đã không còn ở chỗ cũ. Cô ta chợt quay người. Giang Kiến Hoa không biết từ bao giờ đã vòng ra phía sau, súng dí sát gáy cô ta. Ta đã nói rồi, chúng mày đừng hòng chọc vào ta. Đúng lúc này, cổng lớn của sở vũ trang bị đâm sập.